Chắc hẳn bà con mình đã nghe nhiều về axit fulvic rồi phải không ạ? Nhưng mà để hiểu tường tận, xem nó thực sự có thể làm được gì cho cây trồng thì có lẽ không phải ai cũng rõ. Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau giải mã cái tên này, xem hợp chất tự nhiên này có thể làm thay đổi cách chúng ta canh tác ra sao nhé. Nghe kêu lắm, người ta còn ví nó như là vàng lỏng cho cây trồng nữa cơ. Nhưng mà đây là lời đồn thổi để bán hàng hay là nó có cơ sở khoa học đàng hoàng? Câu hỏi hay đó. Trong buổi nói chuyện hôm nay, chúng ta sẽ làm rõ xem axit fulvic có thực sự quý như vàng không nhé. Rồi, để trả lời câu hỏi đó thì mình phải đi từ gốc rễ. Bắt đầu với điều cơ bản nhất. Axit fulvic chính xác là gì? Nói cho dễ hình dung nhé, axit fulvic nó giống như một cái cỗ máy tăng áp cho cây trồng vậy. Nó không phải là phân bón, không phải là dinh dưỡng đâu. Vai trò của nó là giúp cây ăn phân bón tốt hơn, hấp thụ dinh dưỡng hiệu quả hơn. Nhờ có nó, mỗi một đồng tiền phân bón bà con bỏ ra đều đáng giá hơn rất nhiều. Rồi, có một cái mẹo nhỏ này để bà con mình nhận biết hàng tốt nè. Axit fulvic thì nó có màu từ vàng nhạt cho tới nâu sẫm. Và nguyên tắc ở đây rất đơn giản. Màu càng nhạt càng trong thì chất lượng càng cao. Vì sao? Vì nó có nghĩa là sản phẩm đó ít tạp chất hơn, tinh khiết hơn và dĩ nhiên là khả năng giúp cây hấp thụ dinh dưỡng cũng tốt hơn hẳn. Chắc nhiều bà con cũng thắc mắc, vậy nó khác gì với axit humic mà mình hay nghe? Câu trả lời nằm ở kích thước, cực kỳ đơn giản luôn. Phân tử của axit fulvic nó nhỏ li ti, nhỏ hơn axit humic rất nhiều. Chính vì nhỏ như vậy nên nó tan trong nước cực tốt và dễ dàng chui thẳng vào tế bào của cây. Đây chính là cái lợi thế vượt trội của nó. Được rồi, vậy là mình đã hiểu nó là gì và ưu điểm của nó so với axit humic rồi. Bây giờ tới phần hấp dẫn hơn này, nó hoạt động như thế nào mà lại thần kỳ đến vậy? Thực ra, chẳng có phép màu nào cả, tất cả đều là khoa học thôi và nó cũng khá là dễ hiểu. Và đây, bí mật nằm ở hai chữ, chelat hóa. Nghe thì khoa học vậy thôi chứ bà con cứ hình dung nó như thế này. Axit fulvic vừa là một thỏi nam châm tí hon, lại vừa là một chiếc xe tải vận chuyển. Nam châm thì để hút chất dinh dưỡng, còn xe tải thì để chở dinh dưỡng giao tận nơi cho cây. Vậy cái chiếc xe tải này nó làm việc ra sao? Đầu tiên nhé, vì nó nhỏ nên nó thấm vào đất rất nhanh. Sau đó, nó sẽ tóm lấy các khoáng chất dinh dưỡng, bao bọc lại để bảo vệ. Nó giữ cho dinh dưỡng không bị thất thoát, lúc nào cũng ở dạng cây dễ ăn nhất. Và cuối cùng, nó chở thẳng cái gói dinh dưỡng này tới tận bộ rễ. Một hệ thống giao hàng dinh dưỡng phải nói là siêu hiệu quả. Nghe lý thuyết thì hấp dẫn quá rồi, nhưng mà cái quan trọng nhất đối với bà con nông dân mình vẫn là thực tế trên đồng ruộng thì sao? Nó mang lại những lợi ích cụ thể nào cho đất, cho cây trồng của mình? Giờ chúng ta sẽ đi vào phần chính này. Cái lợi ích đầu tiên và cũng là lớn nhất, đó là nó giúp cây ăn phân tốt hơn. Nói thẳng ra là nó giúp bà con tiết kiệm tiền phân bón. Axit fulvic làm cho phân NPK hiệu quả hơn, cây hấp thụ được tối đa, tránh lãng phí. Không chỉ dinh dưỡng đâu, nó còn giúp rễ hút nước tốt hơn, lại còn giúp ổn định độ pH của đất nữa. Quá nhiều lợi ích trong một, đúng không ạ? Nhưng mà chưa hết đâu, axit fulvic còn đóng vai trò như một người dọn dẹp chuyên nghiệp cho đất nữa. Đất của mình qua nhiều vụ canh tác có thể bị tồn dư kim loại nặng từ phân bón hay là dư lượng thuốc bảo vệ thực vật. Axit fulvic sẽ khóa những chất độc này lại. Nó còn giúp giảm stress cho cây khi đất bị nhiễm mặn. Về cơ bản, nó giúp làm sạch ngôi nhà của cây để cây phát triển khỏe mạnh. Đúng vậy, đất có khỏe thì cây mới mạnh và axit fulvic làm được điều đó. Nó kích thích bộ rễ phát triển cực kỳ mạnh mẽ, mà rễ có khỏe thì cây mới vững. Nó còn giúp tăng sức đề kháng tự nhiên, giúp cây chống chọi tốt hơn với sâu bệnh hay là thời tiết khắc nghiệt như hạn hán. Cứ như là mình đang mặc cho cây một lớp áo giáp bảo vệ vậy đó. Rồi, nãy giờ mình nói về lợi ích nhiều rồi, bây giờ là phần quan trọng không kém, dùng nó như thế nào cho đúng cách để đạt hiệu quả cao nhất. Bà con mình lưu ý mấy điểm sau nhé. Điều đầu tiên và quan trọng nhất, axit fulvic không phải để thay thế phân bón NPK hay phân vi lượng đâu. Nó là chất bổ trợ. Cách dùng tốt nhất là kết hợp nó với các loại phân bón bà con vẫn đang dùng. Hãy nhớ, nó không thay thế mà nó giúp khuếch đại sức mạnh của phân bón. Và chìa khóa là phải dùng đều đặn, thường xuyên. Có một cái sai lầm mà nhiều người hay mắc phải, đó là tâm lý càng nhiều càng tốt. Với axit fulvic thì không phải vậy đâu nha bà con. Dùng nhiều hơn liều lượng khuyến cáo, không những lãng phí mà đôi khi còn không tốt nữa. Cái gì cũng phải vừa đủ thôi. Vậy nên, quy tắc vàng ở đây là gì? Đó là luôn luôn tuân thủ liều lượng mà nhà sản xuất khuyến nghị. Mỗi loại đất khác nhau, mỗi loại cây trồng cũng có nhu cầu khác nhau. Vì vậy, bà con chịu khó đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trên bao bì để có được tỷ lệ pha chọn chính xác nhất cho mảnh ruộng của mình. Ok, nãy giờ chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu khá nhiều thông tin về axit fulvic rồi.
Bây giờ, mình cùng tóm tắt lại những điểm chính, những gì cốt lõi nhất mà bà con cần phải nhớ nhé. Chỉ cần nhớ đúng 3 điều này thôi. Thứ nhất, axit fulvic là một người vận chuyển dinh dưỡng siêu hạng, nó giúp mở khóa và giao thức ăn tận nơi cho cây. Thứ hai, nó là một vị bác sĩ của đất, giúp giải độc kim loại nặng, thuốc trừ sâu, giảm mặn cho đất. Và thứ ba, nguyên tắc sử dụng thông minh, dùng thường xuyên, kết hợp với NPK và quan trọng nhất là phải đúng liều lượng, đừng nhiều hơn. Rõ ràng là với khả năng tối ưu hóa phân bón, giải độc cho đất và bảo vệ cây trồng, tiềm năng mà axit fulvic mang lại là rất lớn. Vậy câu hỏi cuối cùng đặt ra cho bà con mình là liệu axit fulvic có thể trở thành chìa khóa để mở ra một vụ mùa bội thu hơn, hiệu quả hơn cho gia đình mình hay không?